Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Bộ phim Vô Thượng Thần Đế được sáng tác bởi tác giả Hoa Ngưu Cuồng Bôn với những hình ảnh của hàng nghìn đại thế giới cũng như vô vàn cường giả xuất thần. Trong đó có Mục Vân là nhân vật chính với sức mạnh, tài năng phi thường đã thu hút được nhiều các độc giả. Vậy xuất thân và cuộc đời trong phim của Mục Vân như thế nào? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu nhé. Mục Vân là thiếu tộc trưởng Mục tộc, một trong 10 đại thần tộc tại thần giới, được xưng là Bạch Bào Chiến Thần. 3 vạn năm trước thần tộc đại loạn, bởi vì mệnh số cửu mệnh thiên tử của Mục Vân mà Mục tộc gặp tai họa ngập đầu khiến Mục Vân cũng bị thương. Lúc này, phụ thân của hắn là Mục Thanh Vũ thi triển tam sinh chuyển thế chú giúp Mục Vân chuyển thế trùng sinh. Sau khi chuyển thế, Mục Vân bắt đầu tu luyện lại tại tiên giới Quật Khởi. Sau đó Mục Vân mở ra vực thứ 10 của tiên giới Vân vực, hắn còn tham gia cướp đoạt Chu Tiên Đồ, một mình hắn đại chiến cùng ngàn tiên vương, cuối cùng vẫn lạc. Thiên vận đại lục, Mục Vân trùng sinh thêm lần nữa tại Mục gia, hắn quét sạch thế lực đối địch, thống nhất thiên vận đại lục, tiêu diệt hết Hỏa Minh tộc, phá hư âm mưu của Thương Hoàng tiểu thế giới. Sau này, Mục Vân tiến vào tiên giới, đem thức tỉnh huyết mạch bản thân, sinh ra huyết mạch dị biến. Ngoài ra, hắn không ngừng khôi phục thực lực kiếp trước, tìm lại thân thể chính mình, trở về thần giới. Hắn bắt đầu từng bước đạp lên hành trình báo thù. Gia thế của Mục Vân rất phong phú, cha hắn là Mục Thanh Vũ, mẹ là Diệp Vũ Thi, ngoại công với tên gọi Diệp Tiêu Diêu, bà ngoại Hề Uyển. Đời hắn có rất nhiều thê tử, trong đó không thể không kể đến Tần Mộng Giao, thê tử thứ nhất của Mục Vân. Kiếp trước, Tần Mộng Giao vốn là công chúa Băng Hoàng nhất tộc, sở hữu băng hoàng huyết mạch, nàng tên là Băng Lam Nhi. Trong một lần cô ấy bị truy sát, Băng Khiếu Trần là phụ thân thỉnh cầu Mục Thanh Vũ thi triển tam sinh chuyển thế chú, giúp cô chuyển sinh. Sau này, Tần Mộng Giao cùng Mục Vân sinh ra một đứa con trai đặt tên là Tần Trần. Những nàng thê tử còn lại của Mục Vân như là Tiêu Doãn Nhi, Minh Nguyệt Tâm, Mạnh Tử Mặc, Diệp Tuyết Kỳ, Bích Thanh Ngọc, Vương Tâm Nhã, Cửu Nhi, Diệu Tiên Ngữ. Không chỉ ra thế mà những công pháp Mục Vân tu luyện được trong suốt hành trình của mình cũng rất phong phú. Phải kể đến đó là Đại Tác Mệnh Thuật, Sinh Tử Ám Ấn, Hoàng Đế Kinh, Ngũ Luân Bản Thiên Thuật, Lôi Phù Áo Nghĩa, Thương Đế Thiên Cương Quyết, Huyết Long Chú, Bát Hoang Kiếm Quyết, Hư Không Thần Quyết, Thái Cực Chi Đạo. Còn về bảo vật mà anh ấy nắm giữ gồm có Chu Tiên Đồ, Ngũ Hành Thần Đẳng, Cửu Đỉnh Huyền Kiếm và rất nhiều thứ khác. Nhưng cũng chính vì Chu Tiên Đồ mà Mục Vân bị ám sát, phải bỏ mạng, tàn hồn ngủ say vạn năm, về sau thức tỉnh tại Thiên Vân Đại Lục, Nam Vân Đế Quốc. Mục Vân bằng sức mạnh của mình đã tu luyện đạt đến cảnh giới đỉnh cao, điển hình là 3000 tiểu thế giới, tiên giới, thần giới, thương lan giới. Những cảnh giới này đã giúp hắn vượt qua được khá nhiều kẻ thù ngang ngửa. Cuối cùng, mệnh số của Mục Vân cũng rất đặc biệt với cửu mệnh thiên tử, một loại mệnh số không phải thiên sinh mà là được chế tạo ra, cả thiên địa cùng một nhịp thở. Trên đây là toàn bộ những gì mình tổng hợp được về xuất thân, cuộc đời cũng như gia thế về nhân vật Mục Vân. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Hãy để cho mình biết dưới bình luận nhé. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.